cứ mãi cô đơn bơ vơ bao lâu rồi ai đâu hay. Ngày cứ thế trôi qua miên man riêng anh một mình nơi đây. Những phút giây trôi qua tầm tay chờ một ai đó đến bên anh lặng nghe những tâm tư nào. Là tia nắng ấm, là em đến bên anh cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua, nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi anh. Phút giây anh mong đến tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh mơ ước bao đêm. Sao có em luôn bên anh trên con đường ta chung đôi, niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta chăm nhau tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh sẽ mãi không quên. Lòng anh hạnh phúc khi anh có em bên cạnh. Dường như cuộc sống đã đổi thay, thêm nhiều những tiếng cười và nhiều những ước mơ. Một người cho anh biết yêu là gì. Ngoài kia thế giới đôi chân biết đi nơi nào, tìm đâu một nửa để rồi yêu, để rồi những lúc buồn và cùng nhau sắt chia, cùng nhau xây tương lai, xây ước mơ. Trên đường anh tìm kiếm
đã biết bao lần đau buồn và rồi gặp được em làm lòng anh ngắm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn, mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc, chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vợ chồng. Anh suy nghĩ không ngủ được, lòng anh lo lắng về ngày mai chúng mình sẽ thế nào và anh có tốt không. Sẽ là đôi vai ấm như em cần, rồi những lo lắng những suy nghĩ như không còn, dường như tan biến thành làn mây khi chợt em mỉm cười cầm tay nói với anh, vì tình yêu đôi ta sẽ bước qua. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần đau buồn và rồi gặp được em làm lòng anh ngẫm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn, mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc, chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vợ chồng. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần mong chờ và rồi gặp được em làm lòng anh ngắm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Và rồi anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn, mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay. Nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vợ chồng. Có nhận được rồi, nhận được rồi, đủ đầy.
Xin tấm hình luôn à. 5 người. 2, 3. Shop nè. Đây
Rồi, 2, 3. Rồi, nhìn máy từ từ nha. 2, 3. Nhà rồi. Rồi mình biết xếp xếp vô với con rồi. Rồi mấy con từ từ nha. 2, 3. Chết rồi. Em qua. Rồi mình bước vô luôn à. Rồi 2, 3. Chết rồi. Dạ rồi. Rồi, 2, 3, chị lại đi xuống dưới giúp em nha. 2, 3, từ từ nha. 2, 3, một kiểu thôi. Rồi, 2, 3. Dạ rồi. Để mời bố trước đi. Gái mời trai trai. Rồi. Rồi hai bà xui lên. Hai. Ở đây là rước dâu. Dạ. Đúng nghĩa là 9 giờ anh đưa dâu nhà trai. Bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Trọn đời yêu anh nhé. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui rất khó, đã có anh ở đây.
làm vợ anh nhé. Sắp sân không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên nhậu sáng đêm rủ 5 lít bia 50 lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui, lo ăn ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới em đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu, yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về khách tình trăm năm.
xe dưới gốc cây chú nhờ. Đêm hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Giờ đây chung đến nay ta cũng đoán tương lai, ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Cùng mưa anh đã nói ngay từ phút tiền đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù ta có dù mùa gió ta cũng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa lá trên xe nắng lạnh. Như lời nữa anh đã nói ngay từ phút tiền đầu, chúng ta đã về chung một nhà.
chiều dưới bóng cây đổ đồng, có con người đứng chân, có hai người hôn nhau.
lại cùng hướng mắt về trung tâm sân khấu, dành ra những tràng vỗ tay thật lớn để chào đón sự xuất hiện của chú rể Trần Nhật. Hải Phòng, Bình Định,
Biên Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Gia Lai, Đắk Lắk và số đông hơn hẳn là những vị khách quý đang công tác và làm việc tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xinh đẹp. Đề nghị chúng ta cùng dành tặng một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón. Cảm ơn tấm chân tình của quý vị đã về tham dự buổi lễ thành hôn hôm nay. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Hữu Lễ, đại diện hai bên gia đình, sẽ có lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa họ hàng, cô bác, kính thưa quý quan thân quý, hôm nay ngày lành tháng tốt cũng được sự góp phần của hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho con chúng tôi Trần Nhật và Tú Bảo. Hai con hôm nay chính thức nhất tay nhau đi khắp cuộc đời này và chúc các con hãy hạnh phúc với nhau. Và con thay lời cảm ơn, xin cảm ơn bà con, xin cảm ơn quý quan khách, xin cảm ơn mọi người đã con đã đến cùng vui hôm nay. Và phải có sự sơ sót trong gia đình, kính mong quý vị quý bà con thông cảm. Và sau đây xin chúc quý vị có một bữa tiệc có vẻ vui vẻ và bình an. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn lời phát biểu của vị đại biểu đại diện cho hai bên gia đình. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, bánh cưới tượng trưng cho tình yêu nồng nàn say đắm, rộn phong quanh tượng trưng cho hạnh phúc và thành công đại giàu. Và sau đây xin mời quý vị chúng ta cùng lắng động những giây phút trên sân khấu để cùng cô dâu và chú rể hãy mở cánh cửa hôn nhân đầu tiên và nghi thức các bánh cưới. Thank you.
lỡ hẹn với sầu nam. Với các bước này được trình bày có thể
Đừng ngại chi, vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được say.